Xin chào tất cả các em. Trong video ngày hôm nay, cô sẽ hướng dẫn cho các em thực hành bài số 11, Unit 11, In the Playground. In the Playground. Trong bài học này, chúng ta sẽ được làm quen với âm I. I sliding. I sliding. I riding. I riding. I driving. I driving. Now again. I sliding. I riding. I driving. One more time. I sliding. I riding. I driving. Sliding. Riding. Driving. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần thực hành mẫu câu các em nhé. They're driving cars. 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 They're sliding. They're sliding. They're sliding. They're riding bikes. They're riding bikes. They're riding bikes. Hy vọng sau video này các em đã có thể phát âm I nhớ được 3 từ sliding, riding, driving và thực hành những mẫu câu. They're driving cars. They're sliding. They're riding bikes. They're riding bikes. Chào tạm biệt các em, hẹn gặp lại các em trong video sau nhé. Goodbye.